Ngày nay trên thế giới nói chung và Việt Nam nói riêng, các vị Phật tử Phật giáo đã và đang tu hành theo rất nhiều phương pháp. Một trong những phương pháp tu được Đức Phật tán dương rất lớn đó là 13 pháp hạnh đầu đà. Hạnh đầu đà là một trong những phương pháp tu khổ hạnh để tôi luyện thân tâm, trừ bỏ phiền não trần cấu. Thời Đức Phật còn tại thế, rất nhiều đệ tử của Ngài đã tu theo 13 hạnh đầu đà mà chứng đạo. Trong đó có tôn giả Mahakāsyapa, vị thánh tăng đệ nhất đầu đà trong giáo đoàn của Phật. Thực hành hạnh đầu đà tuy gian khổ nhưng lại hỗ trợ rất lớn cho hành giả trong tiến trình tu tập, đạt thành tựu giải thoát. Không chỉ vậy, nếu có người chân thật tu hạnh đầu đà thì Phật Pháp sẽ được thường trụ lâu dài ở thế gian, làm lợi ích cho chúng sinh. Vậy 13 pháp đầu đà cao quý đó là gì? Kính mời quý vị và các đạo hữu cùng tìm hiểu qua video pháp thoại cập nhật hôm nay. Nguồn gốc của pháp tu hạnh đầu đà từ đâu mà có? Thời Thái tử Tất Đạt Đa, tức Đức Phật Thích Ca Mâu Ni sau này, khi thấy rõ 4 sự thật của cuộc đời con người: lão, bệnh, tử, Ngài đã phát tâm dũng mãnh dứt bỏ tất cả cung vàng điện ngọc để mặc lên chiếc áo của người tu, gọi là y phấn tảo, và đi tầm sư học đạo. Ngài đã thực tập tất cả các pháp tu khổ hạnh theo quan điểm tu tập lúc bấy giờ: hành thân hoại thể, phơi nắng, phơi sương, nhịn đói. Có những ngày Ngài chỉ ăn một hạt đậu, một hạt vừng hay hạt lạc. Ngài ép xác khổ hạnh cho đến đỉnh điểm khiến thân thể gầy mòn, hốc mắt trũng sâu nhưng cũng không đạt được giác ngộ mà lại thấy cơ thể mệt mỏi. Cuối cùng, Ngài nhận ra lối tu khổ hạnh cực đoan không mang lại lợi ích. Ngài đã quay về tu tập theo phương pháp tu trung đạo, nuôi dưỡng thân đủ sức khỏe để hành pháp, không khổ hạnh thái quá mà cũng chẳng hưởng thụ thái quá. Sau đó Ngài chứng đạt vô thượng Bồ Đề nhờ pháp tu trung đạo này. Từ đó, Đức Phật đã hướng dẫn tăng đoàn thực hành pháp tu 13 hạnh đầu đà và Ngài tán thán pháp tu này. Vậy 13 pháp hạnh đầu đà gồm những gì? Đức Thế Tôn rất khen ngợi những vị tu sĩ phát nguyện tu hạnh đầu đà, bởi lợi ích của pháp đầu đà không chỉ mang lại lợi ích cho hành giả mà còn cho khắp pháp giới chúng sinh. Trong Kinh Mi Tiên Vấn Đáp, bài 177, đầu đà khổ hạnh có lợi ích gì? Đại Đức Na Tiên từng nói những công năng, diệu dụng của 13 pháp đầu đà là không thể kể xiết. Pháp này được ví là nơi nương tựa, sanh trường của mọi thiện pháp, là thuốc đối trị tất cả tâm bệnh của con người, là ruộng phước cho chư thiên và loài người, là nơi nương tựa thoát khỏi mọi sợ hãi về sanh, già, bệnh, chết. 1. Mặc y phấn tảo. Y phấn tảo là loại y được chắp vá từ nhiều mảnh vải khác nhau. Đó những miếng vải bó thây người chết sau khi đốt còn sót lại mà người ta vứt bỏ nơi nghĩa địa, bệnh viện, hay là những loại vải mà chó, chim tha bị rơi trên đường. Vị hành giả sẽ nhặt các mảnh vải này, giặt rũ sạch sẽ, vá lại thành y để mặc. Điều này giúp cho người tu không bị lệ thuộc vào sự cúng dường của thí chủ. 2. Chỉ mặc 3 y. Vị hành giả tu hạnh đầu đà chỉ có 3 tấm y duy nhất, y lớn đắp bên ngoài, một áo, một quần, còn gọi là thượng y, trung y và hạ y. Suốt cả một đời tu sĩ, vị hành giả chỉ có 3 tấm y đó. Khi rách nát thì vá chẳng vá đục, đến khi không còn chỗ vá nữa thì mới được thay y mới. 3. Khất thực để sống. Pháp hạnh đầu đà khất thực để sống tức là phải ôm bát đi khất thực, xin ăn, mà không được đợi thí chủ thỉnh mời đến nhà để cúng dường. Pháp khất thực mang đến nhiều lợi ích cho vị khất sĩ, tâm trí được rảnh rang, ít phiền não, đoạn trừ tâm cống cao ngã mạn, rèn luyện tính nhẫn nại, chịu đựng sự chê bai của người, đặc biệt là gieo duyên hóa độ chúng sinh được vào trong biển Phật Pháp. 4.
khất thực theo thứ lớp. Vị hành giả đi khất thực tuần tự từ nhà này đến nhà khác và không bỏ nhà nào, không phân biệt giàu nghèo, không lựa chọn chê bai đồ ăn ngon dở. 5. Ngồi ăn một lần. Sau khi khất thực, vị hành giả chỉ ngồi ăn một lần trong ngày. Khi đã đứng dậy thì các thầy không ăn nữa, kể cả khi ai đến cúng dường thêm. 6. Ăn bằng bình bát. Như thời Đức Phật tại thế, chư tăng chỉ ăn những thức ăn đã khất thực trong bình bát. 7. Không để dành đồ ăn. Đối với pháp hạnh thứ 7, vị hành giả khi đã ăn xong thì đồ ăn dù còn dư hay được tín chủ cúng dường thêm thì chư tăng cũng không được để dành cho buổi hôm sau. Cho nên, quý thầy khất thực vừa đủ để ăn một bữa. 8. Sống trong rừng. Rừng là tài sản quý của đất nước, cũng là tài sản cực kỳ quý đối với người tu hành. Rừng còn là nơi yên tĩnh, thanh vắng rất thích hợp cho vị hành giả tham thiền, thúc liễm thân tâm, viễn ly các dục. Không chỉ vậy, tu tập ở rừng còn giúp vị hành giả đoạn trừ tất cả mọi cấu uế trong tâm và vượt qua những nỗi sợ rắn, rết, các côn trùng độc hại, mưa rông, gió giật. 9. Ở dưới gốc cây. Hành giả tu tập ở dưới gốc cây. Tuy nhiên, cứ sau 3 đêm, vị hành giả sẽ phải chuyển sang một chỗ khác để không tham đắm chỗ ngủ tốt. 10. Ở ngoài trời. Khi chư tăng thọ nhận hạnh đầu đà thì dù nắng hay mưa, bão bùng, các thầy cũng tu tập ở ngoài trời mà không tìm chỗ trú. Nếu tâm có loạn, cảm xúc, cảm thọ nào dấy lên thì phải thanh lý để thanh tịnh tâm. 11. Ở nghĩa địa. Vị hành giả ở nơi nghĩa địa để chiến đấu với sự sợ hãi và đối diện với các chúng ma. 12. Nghỉ ở đâu cũng được. Hạnh nghỉ ở đâu cũng được nghĩa là vị hành giả tu hạnh đầu đà rất tùy thuận, không đòi hỏi chỗ nghỉ cho mình. Chỗ ngủ đó có thể là cạnh đống rơm, gốc cây hay cạnh chuồng trâu đều được. 13. Không nằm ngủ. Đây là pháp hạnh rất khó vì người tu chỉ ngủ nghỉ bằng cách ngồi ở các tư thế hoặc kiết già, hoặc đi, hoặc đứng nhưng không được đặt lưng xuống đất nằm ngủ. Trên đây là 13 pháp hạnh đầu đà mà Đức Thế Tôn hằng tán dương và ca ngợi. Hiện nay, thời mạt Pháp tu học thành tựu thánh đạo là rất khó. Việc giữ gìn mạng mạch Phật Pháp là sứ mệnh của chư Tăng. Tăng chúng hưng thịnh hoặc thoái trào thì Phật Pháp cũng theo đó mà được tuyên dương hay lụi bại. Chùa to lớn mà không có sự tu tập của chư Tăng thì chúng sinh không được mấy lợi ích. Hạnh đầu đà không phải là khổ hạnh tà kiến, cực đoan. Pháp đầu đà là nơi nương tựa, sinh trưởng của mọi thiện pháp. Pháp tu cao quý này được ví như nước rửa sạch trần cấu, ác uế, cũng được ví như lửa thiêu hủy phiền não. Nó thổi quạt đi tất cả khí vị trần gian, dù thanh hay trược, dù thơm hay thối. Nó ví như thuốc đối trị tất cả tâm bệnh của con người, cho mọi người nếm thưởng nước cam lồ bất tử. Pháp đầu đà chính là ruộng phước cho chư thiên và loài người, thành tựu ba cõi người, trời và niết bàn như ý nguyện. Pháp đầu đà cũng là chỗ nương tựa, thoát khỏi mọi sợ hãi về sanh, già, bệnh, chết. Bởi những lợi ích diệu dụng, đức tính công năng của 13 pháp đầu đà phong phú như vậy nên pháp đầu đà rất quý báu, cần được lưu truyền ở thế gian, và Đức Phật rất tán thán, khen ngợi những vị tu sĩ phát nguyện thực hành hạnh đầu đà. Trong kinh Mi Tiên Vấn Đáp có đoạn, tại gia tu hành chân chính cũng đạt đạo rất nhiều là khác. Nhưng một vị sa môn, một tỳ kheo thọ 13 pháp đầu đà là đã gần kề bên niết bàn, lại còn lợi ích cho chúng sinh không kể xiết nữa. Bởi người hành giả khi thực hành các hạnh đầu đà này sẽ đạt được những đức tính cao thượng, siêu việt. Như bậc A-la-hán Na Tiên đã từng nói, chính sự lợi ích cho chúng sinh, nêu gương cho chúng sinh thì 100 cư sĩ đạt đạo.
ngàn cư sĩ đạt đạo cũng không bằng 1 tỳ kheo hành 13 pháp đầu đà đắc đạo. Thời Đức Phật còn tại thế, rất nhiều đệ tử của Ngài đã tu theo 13 hạnh đầu đà mà chứng đạo. Thuở đó, Đức Phật đã tán thán hạnh đầu đà. Nếu hạnh đầu đà được ở đời thì pháp của ta cũng sẽ được lâu dài ở đời. Nếu có pháp ở đời thì thiên đạo tăng thêm, 3 đường ác liền giảm. Cũng vậy, Thánh Tu Đà Hoàn, Tư Đà Hàm, A Na Hàm, đạo Tam Thừa đều còn ở đời. Trích kinh Phật tán dương hạnh đầu đà, Đại Tạng Kinh Việt Nam, A Tăng Nhất A Hàm, Phẩm Y, Phần Đạo. Như vậy, nơi nào có chư tăng tu hành hạnh đầu đà, nơi đó chư thiên và chúng sinh nhận được lợi ích, mạng mạch Phật Pháp được duy trì lâu dài và có thể xuất hiện bậc thánh nhân. Việc giữ gìn mạng mạch Phật Pháp là sứ mạng của chư tăng. Tăng chúng hưng thịnh thì Phật Pháp được tuyên dương, tăng chúng thoái trào thì Phật Pháp theo đó mà lùi bại. Vì vậy, nói theo tấm gương của Đức Phật và các vị thánh tăng, hiện nay có nhiều đệ tử Phật đã và đang thực hành hạnh đầu đà, với tâm nguyện thứ nhất là độ mình, thứ hai là làm lợi ích cho chúng sinh để giữ gìn và hoằng dương Phật Pháp, làm cho Phật Pháp được lâu dài. Nhất là trong thời mạt Pháp thì sự tu hành, khổ luyện rất quan trọng. Như vậy chúng ta thấy, thành tựu được hạnh đầu đà không phải dễ, bởi muốn tiến tu và chứng đắc thì phải là người có đầy đủ phước duyên. Muốn thành thánh, thành Phật cũng đều phải đi qua con đường tu tập hạnh đầu đà này. Ví như Ngài Ma Ha Ca Diếp thời Đức Phật còn tại thế hay Phật Hoàng Trần Nhân Tông được tôn xưng là Hương Vân Đại Đầu Đà đã rất tinh tấn và thành tựu các pháp này. Đây là sự cần thiết, quan trọng cho những ai chân thật thực hành pháp. Đó là khổ hạnh nhưng không khổ hạnh cực đoan, giúp hành giả biết thiểu dục, chi túc trong tu tập. Chân thật tu tập như vậy trước để độ mình, sau độ chúng sinh. Đó cũng chính là cách duy nhất để giữ gìn, tuyên dương, làm cho chính pháp được trường tồn, còn mãi trên thế gian. Video hôm nay xin tạm dừng ở đây. Cảm ơn quý vị đã lắng nghe. Hẹn gặp lại quý vị trong video kế tiếp.